được nhiều hơn nữa. Quý vị biết chị Ánh là một cái người khoa học gia cháy bom là một cái cách, nhưng mà còn cần phải có một người kỹ sư khác, tức là computer engineer để program nó, để nó destinate, để nó đúng cái thời gian để cho nó nổ. Cho nên tôi nghĩ anh Thọ là một cái người có rất là nhiều kiến thức về lịch sử, hiểu biết, cũng giống như, nếu mà tôi không nghĩ là tôi sai, nhưng mà tôi cho rằng ảnh là một cái người hỗ trợ cái ánh lửa mà trong lòng của chị Ánh đã liên tục để đề cập cái việc đó với chúng ta. Anh Thọ là một cái người kỹ sư computer program, hiện giờ không có còn làm kỹ sư nữa, tuy nhiên hỗ trợ đặt cái sự trọng tâm của anh trong cái về tương lai của đất nước và hỗ trợ chị Ánh. Cho nên xin quý vị đặt câu hỏi, và anh Thọ, tôi tin rằng anh Thọ và chị Ánh sẽ sẵn sàng để mà trả lời những cái câu hỏi của quý vị. Xin quý vị cho anh Thọ một tràng vỗ pháo tay. Có lẽ mời anh chị lên trên này để đồng bào có câu hỏi thì anh chị cứ trả lời. Xin. Bây giờ chúng ta có thể đặt câu hỏi với lại cô Dương Nguyệt Ánh. Nếu mà ai mà muốn thấy mắc cỡ mà không dám đứng lên là ngại ngùng, chúng ta có thể viết câu hỏi ở trên giấy. Trên da có những cái mảnh giấy và bút, chúng ta có thể làm được. Ok, Phường Vĩ mời chú. Xin chú làm ơn đứng và cho biết tên và đặt câu hỏi. Kính thưa quý bác, như kính thưa chị Ánh là nhân vật chính hôm nay. Câu hỏi đó của Hiệp muốn đặt tên đến đây, tôi tên là Hiệp Nguyễn. Trong quá trình mà lịch sử đã đi qua thì tôi biết rằng mọi người biết chị Ánh qua cái đề tài là chế bom, và đã giúp cho cái cuộc chiến của Afghanistan đổi thế cờ là vì tụi Mỹ của phía Mỹ đã thắng chiến nhiều hơn. Đó là một cái công trình rất lớn mà chúng ta biết về chị Ánh qua như vậy. Nhưng mà gần đây thì hình như Hiệp không chắc chắn lắm là chị Ánh đã đổi hướng, không làm việc chung với nhóm mà chế tạo bom nữa. Thì không biết rằng chiều hướng của chị Ánh đổi như vậy đó là tốt hơn hay là thế nào? Tại vì trong chúng ta biết rằng nhất nghệ tinh nhất thương binh, chị Ánh đã cho chế bom ngày xưa lúc trước, thì tại sao trong cuộc chiến sắp tới giữa mình và Trung Quốc thì sao chị Ánh không tiếp tục nữa để mà giúp hơn cho quốc gia, cho thế giới? Thành ra đó là tôi nghĩ tới, thì xin lỗi chị Ánh là có thể cho biết được chiều sâu sắc hơn nữa trong tương lai của chị Ánh đi tới. Cảm ơn nhiều lắm. Would you mind translating the question and then the answer in both languages, please? For these youngsters, I can sense that they might not be able to fully understand the question. The question had to do with why did I switch my career? I used to be an explosive and weapon developer for U.S. defense. And like the gentleman pointed out, I no longer do that, so he's wondering why. Especially, he's thinking of the prospect of U.S. might be engaging in a upcoming war with, say, let's say China. Kính thưa anh, quả là đúng, từ năm 2008 trở đi thì anh đã không còn làm cho Bộ Quốc phòng nữa, mà bây giờ anh đang phục vụ cho Bộ Nội an của Hoa Kỳ. Cái lý do rất sâu xa là vì khủng bố 9/11. Sau khi cuộc khủng bố đó xảy ra thì anh nhận ra rằng cái cuộc chiến chống khủng bố đã đang nằm ngay trong lòng nước Mỹ. Nếu mà quân đội Hoa Kỳ thua trận ở Afghanistan hay là ở Iraq hay ở một nước nào khác thì ít ra cũng còn có thể rút về Hoa Kỳ được. Nhưng nếu mà thua cái trận chiến khủng bố ngay trong đất Hoa Kỳ thì anh tự hỏi mình là mình sẽ đi đâu bây giờ? Mình chạy sang Nga chăng? Thành ra vì vậy mà anh tự bảo với lòng là có lẽ là mình phải thay đổi cái công việc làm. Ngày xưa thì mình làm nhiều về thế công, dĩ nhiên là làm cho Bộ Quốc phòng, tức là thế công, chế tạo vũ khí để cho những người lính Hoa Kỳ có cái phương tiện tốt nhất để mà thắng trận và trở về với gia đình của họ. Trong đó có rất nhiều người lính Hoa Kỳ là người lính Hoa Kỳ gốc Việt chẳng hạn. Trở về lại, nhìn lại trong nước Hoa Kỳ đang có những cái chiến tranh khủng bố có thể sẽ lan rộng nếu mà người dân Hoa Kỳ không có cái nỗ lực để mà lo về việc nội an. Thành ra vì vậy cho nên anh tự ý đổi từ Bộ Quốc phòng, và nhân được lời mời thì anh đổi từ Bộ Quốc phòng sang Bộ Nội an, và ngày nay anh làm tổng giám đốc khoa học kỹ thuật về biên giới, lãnh hải và hàng hải cho Hoa Kỳ. Dạ thưa anh.
The answer was indeed, I switched. Starting in 2008, I switched from working for the Department of Defense to the Department of Homeland Security for the US government. And the real reason, or the most profound reason, was what happened to the United States in 9/11. That's when I realized that the war against terrorism was going on right inside of the United States. I said to myself, well, God forbid if Americans lose the war in Iraq, let's say, or Afghanistan, or some other foreign land, we could always retreat back to the United States. But if we lose the war against terror right inside of the United States, then where would I go? Where would I run away in search of freedom again? Just like I had to do in 1975. So I said to myself, I better do my little humble part to make sure that America is safe and free for myself, my family, and for other fellow US citizens. So that's why I switched from US Defense, the US Department of Homeland Security. And my current job position is Director of Science and Technology for Borders, Maritime, and Cargo Security for the US. Còn ai đặt câu hỏi cho cô Dương Nguyệt Ánh? Dạ, kính thưa cô tên con là Philip Nguyễn. Is it alright if I ask you in English? I prefer to speak English. The question I have is, there are a lot of students studying here who are from Vietnam. Their background is from Sam. How are we meant to understand whether what they're saying is the truth or what they're saying is lies? Now, coming from this sort of background, I just want to have, I guess, how do you educate yourself so that? Yeah, so I guess con muốn biết là nếu mà học sinh từ bên Việt Nam học ở đây á, thì đúng ra nó là cộng sản. Nhưng mà nếu mà mình học với nó, sao mình biết là mấy cái chuyện nó nói á, từ bên Việt Nam á, là nó is it true or is it false? Now, it's very difficult, I guess, to an extent to determine, whether it's open communication or closed communication. And I can hear what you're saying if we're going to advocate on our behalf to spread the message of what's happened, what we believe in. But my question is, how do you differentiate what's true to what's not? Thank you for the question. The truth is the truth. The truth about the Vietnam War happened, and those of us who have personally experienced it are living witnesses here. In the past, there have been a lot of propaganda by the left, especially the anti-war movement in the United States, for example, who distorted the history. And of course, the current Vietnamese government is doing the same. However, thank God we do have a very strong Vietnamese community abroad who have left the country at the end of the Vietnam War. A lot of them are sitting right in this room. We have living witnesses of what happened. And also recently, internationally, but I could certainly speak about what's going on in the US, there have been a lot more books coming out written by Americans. And I'm telling the truth, there are a lot of historians who have started to come out with materials, with books, with articles that are a lot more fair against, telling the truth about the Vietnamese War. Now, your question about the youth coming, the Du Sinh, right? People who come here to study. First of all, I don't view them as communists. I view them as Vietnamese youth, just like you, just like my kids, okay? My nieces, my nephews. They are communists if they belong to the Communist Party. They are communists if they subscribe to the idea of robbing Vietnam's resources, robbing Vietnam's human rights, robbing Vietnam's independence.
and give all of that freely to Chinese domination in exchange for sustaining the power of the ruling party, that indeed they are communists. If they happen to be born in Vietnam after 1975, if they happen to grow up in Vietnam, maybe because their families didn't even get a chance to get out, maybe their parents tried their hard but couldn't get out, then they're not communists. But because they were born after 1975, they did not have the opportunity to learn the truth about Vietnam. They did not have the opportunity to learn of the proud Vietnamese history. So I see it as our responsibilities, the people who are outside, the people who are free and can speak our mind, the people who can tell the truth. It is our responsibility to let them know the truth, point out to them what's right and what's wrong. And then of course it's up to them to make a decision for themselves. But it's our duty to light that fire. But I don't necessarily view them or label them as communists unless, like I said, they do subscribe to the suppression and the communist agenda, then yes, they are communists. Hi, my name is Dan Tan, and I guess my question's linked a little bit to the previous one. I was just wondering if someone's grown up in a communist country and has been fed all this propaganda, and they're not very open to new ideas and what we have to say, then how do you think it's the best way to engage those people to have a more open mind about what did actually happen in the past and what needs to happen in the future? I'm sure, let me answer the question, and I would like to invite other folks in the audience to contribute as well. It's my fault, I forgot, and like I said in the beginning, this is a discussion. It is not going to be a question and answer session, question from you and answer from me. I don't have all the answers. And I also would like to get the contribution from the audience. So my answer to your question, indeed, if you're born, let's say it's like a bird, right? If you're born in a cage, then you don't know there's a sky outside. And those of us who are standing outside of the cage know that you are a bird inside the cage. So the fact that the Zusing, the people who happen to be here, now they have a taste of what freedom is like, what a real democracy is like, not what the Vietnamese government is telling them. So in a way, they already see the difference, or hopefully, with time, they will see the difference. So that's the beginning. Now, if we just leave them alone and alienate them and let them stay in their corner and not coming and talking to them, then we are missing a great opportunity to help them further realize the huge difference between a communist, between a totalitarian. Let me repeat, communist might be a misnomer nowadays, okay? It's totalitarian. They could, coming here, studying here, seeing how a real democracy functions. Look at how people in Australia vote when they need to dissolve differences, right? Look at how the ample opportunities that every Australian, and even if you're not a citizen, you get all these opportunities to pursue your own happiness. And then comparing to the totalitarian dictatorship in Vietnam, that's the beginning. But then it's up to us, the free Vietnamese outside in Australia, in the US and elsewhere, to help them further understand, to point to them the materials that they might want to take a look at, to present to them a different perspective from what they're very used to know, from what they've been told by the government, from what they've been taught from a very young age. And actually, the younger you are, the easier for us to change our mind, right? Where it's easier for us to accept new perspectives, new point of views when we're young. By the time we're old, 60, 70, 80, we're still set in certain way that it is much harder to change someone's mind. But at the age of 15 to 30 or 40, that's the best time to present different perspectives to it. Anybody wants to contribute? Go
Có ai muốn đóng góp thêm ý kiến với cô chưa ạ? It's about the tactics that how you go about doing it. I think it's the best way to engage those group is to start asking questions. We ask them how they see things around here, how they view the new country, the new the community, and the system. We ask them questions, and then we explain or counter argue the argument, and in a civil way, not confrontational. And our goal is to help them open up, reveal their thoughts, and so for us to understand and help them understand even better. And for those of you who have knowledge, better knowledge, and in many different views, many different areas, you can just explain to them in the differences. And for those of you who don't have that capability, just might point to them the sources. What books to read, what author that you need to pay attention to, blah blah blah. I think that's to me. I think that's the a way to approach to start the dialogue. Thank you. Xin lỗi, tôi có câu hỏi được không? Còn ai muốn chia sẻ thêm cái đề tài này nữa không? Thái em. Thì Thái có muốn chia sẻ thêm đề tài này? I think sometimes when you talk about totalitarianism versus us, it's an easy black and white. But I think it's not Vietnam, not North Korea, and they're very smart in trying to make the youth think that they're living in the West. They make it pop culture. There's really, for people who are growing up, unless they're very poor, they don't see a lot of that. And when they come overseas, sometimes it's hard to see the difference. So I think in some ways it's our job to think about for ourselves and to really go at a deeper level. So to get them to re-examine their society based on values that are beyond just the pop culture, the music and the fun stuff. Because otherwise, if we just skim the surface, then there really isn't that much difference. But if we go back to the roots, say, tell them to look, for example, at the petrol prices. People are complaining in Vietnam, but then to go further and not accept that this is one of the common things that the communists say is that this is the after effects of war. 40 years, Vietnam is still rebuilding. So let us give them the opportunity, the time to grow. And then people, if they don't think they let that pass, then we need to re-examine, is that really true? Is that the truth of developing nations, Japan, Korea? Did it take them that long to rebuild? And then lead them to corruption, that's the reason why petrol prices are increasing. And so I think it's our first task to be, even before we approach these international students, is to educate ourselves on the real issues and the background of that. Therefore, we can then lead them to see that this is the truth above what's being fed. Câu hỏi, bây giờ chúng ta đặt câu hỏi tiếp nha. Tôi đã có được không ạ? Xin phục vụ cho ưu tiên cho các bạn trẻ nha. Carrie. You can add. Chào cô. I just wanted to add to that what you were saying about going to the deeper level and not just talking about what's on the surface. I know that one of the most prominent differences between the Vietnamese living in Vietnam and the Vietnamese living here in Australia is our ability to project our voice and our opinion. So when I talk to my friends who came from Vietnam for a visit or something like that, they're very surprised to hear that we can talk about the government openly, that we can criticise and talk about something that we're not happy with, a decision that the government has made. And so I would, if I was to talk to someone about such discussion, I would sort of bring up
what is your ability to give your opinion? Are you able to do a petition? Are you allowed to do demonstrations? Is there more than one party you can vote for? Do you vote? Like just simple things like that demonstrate, this is the only choice you have and it's pretend like it's the best choice for you, or is it which choice is it that you think is the best and you get to pick? So I think that's a very important point. Thank you. Ngọc Anh có câu hỏi phải không nào? Right. You want to comment? Jan. Okay, Jan có câu hỏi. Chào chị Dương Ngọc Ánh and welcome to Melbourne. Chị Dương Ngọc Ánh, cái câu hỏi của em nó hơi khác một chút xíu á, là hồi nãy em có nghe rồi, trước khi mà em tới buổi thuyết trình hôm nay em có đọc rất nhiều về chị trên online, thì em thấy chị là một người rất là thành công bên nước Mỹ. Thì ở đây có rất nhiều bạn trẻ cũng giống em và có những cô chú hiện tại đi làm á, thì em muốn chị có thể chia sẻ một chút cái experience của chị để bước tới cái thành công đó, như này giống như how to let your work be acknowledged, how to get to that level of being a management director, để cho em sau này, bây giờ em cũng đang đi làm thì cái em muốn focus into career của em muốn một ngày nào đó em sẽ được vô cái leadership, vô một cái position cao hơn. Hiện tại thì em muốn chị có thể chia sẻ cho em một chút về cái kinh nghiệm đó. Em hỏi bằng tiếng Việt thì tôi xin trả lời bằng tiếng Việt. Một lát nữa nếu mà các anh chị nào muốn tôi nói lại bằng tiếng Anh thì tôi sẽ nói lại bằng tiếng Anh. Dĩ nhiên là cái câu trả lời nó phải dài dòng rồi. Tôi sẽ cố gắng tóm tắt cho nó cô đọng một chút xíu. Nếu mà các anh chị nhớ hồi xưa mình đi học hay bố mẹ hay dạy là công dung ngôn hạnh, đúng không? Nhưng mà thời đó khi mà nói công dung ngôn hạnh thì cha mẹ hay thường nói về con gái. Nhưng mà bây giờ tôi cũng xin mượn cái công dung ngôn hạnh đó để mở rộng cái nghĩa ra cho tất cả chúng ta, chứ không phải chỉ có con người phụ nữ mà cả nam nhi cũng thế. Là cái 4 cái nên bây giờ chúng ta muốn thành công trong nghề nghiệp, nhất là khi mà vừa mới ra đời, thì cứ nhớ 4 cái chữ công dung ngôn hạnh theo cái nghĩa như thế này. Công đây là công việc mình làm, tức là mình phải giỏi cái nghề của mình, tay nghề mình phải giỏi. Nếu mà mình là nha sĩ thì mình phải là một người nha sĩ xuất sắc. Nếu mình là kỹ sư thì mình phải là một người kỹ sư xuất sắc. Tức là mình phải chăm chỉ, mình phải làm việc, cái việc phải làm tròn cái bổn phận của mình. Thì đó là công. Thì cái đó dễ hiểu, ai cũng biết là muốn thành công trong nghề nghiệp thì mình phải trau dồi nghề nghiệp và mình phải làm việc chăm chỉ. Đó là điều thứ nhất. Khi mà dung ở đây không phải là sắc đẹp, không phải là nói về sắc đẹp của người phụ nữ, mà dung đây là how you present yourself. Không? Thành ra nam hay nữ cũng thế. Khi đi làm chẳng hạn thì mình ăn mặc cho nó phù hợp với lại cái công việc và chức vụ của mình. Mình không, nếu mình để ý có những người chung quanh của mình, người ta ăn mặc như thế nào. Và thường đó, bên Hoa Kỳ người ta còn khuyên một câu, người ta nói là dress up, do not dress down, or even dress your level, dress up. Tức là mình bao giờ mình muốn ăn mặc, có thể là mình nên ăn mặc tử tế và trang trọng hơn là cái chức vụ của mình một chút xíu nữa. Không ai chê trách cái người mà ăn mặc trang trọng cả. Tại vì khi mà đối với phương Tây đó, khi mà mình đến một cái function nào hay là mình tham dự một cái buổi hòa nhạc chẳng hạn, các bạn thấy là người da trắng họ ăn mặc rất là lịch sự khi mà họ đi dự một cái buổi hát opera chẳng hạn. Tại sao vậy? Vì mình tỏ cái lòng tôn trọng của mình đối với cái người trình diễn. Đó là tại sao mà người ta ăn mặc tử tế. Ăn mặc tử tế không phải là như mình người Á Châu mình nghĩ là để khoe, mà là mình ăn mặc lịch sự là để mình tôn trọng cái người mà mình sắp gặp, cái người mà mình tiếp xúc. Thành vì vậy cái cách ăn mặc rất là quan trọng. Và người phương Tây người ta judge mình, người ta đánh giá mình qua cái bề ngoài. Dĩ nhiên rồi, tại vì khi ai mới gặp mình làm sao người ta biết mình được. Người ta chỉ có thể đánh giá mình bằng bề ngoài thôi. Thành ra cái bề ngoài nó rất là quan trọng. Và khi mà tôi nói là ăn mặc thì tôi nói là dress properly, chứ không phải là fashionably. That's different, thấy không? Diện đồ cho đẹp, cái đồ theo mốt không phải như vậy, mà là properly, thấy không? Ăn mặc cho đúng. Đó là câu nội dung rồi. Ngôn ở đây cũng vậy. Ngôn đây không phải là như ngày xưa mà cha mẹ bảo con gái thì phải ăn nói cho nó nhu mì, nhỏ nhẹ, không phải như vậy. Mà tôi cứ xin dùng cái chữ ngôn ở đây để nhấn mạnh về một cái skill rất quan trọng ở trong những xã hội Tây phương. Mỹ cũng vậy, mà Anh cũng vậy, Pháp cũng vậy, Úc cũng vậy.
là presentation skills, communication skills. Đúng không? Ở những cái nước phương Tây, ở những xã hội phương Tây này đó, cái khả năng mà communication của mình nó quan trọng vô cùng. Tại vì người ta đánh giá mình, người ta đánh giá cái khả năng của mình qua cái khả năng ăn nói của mình. Thành ra nhiều khi là unfair. Chẳng hạn như trong cái nghề của tôi thì rất nhiều người khoa học gia họ không nói giỏi. Tại vì vậy cho nên họ mới có thể vì vậy mà người ta mới theo đuổi ngành khoa học thay vì liền đi học báo chí hay là đi học văn chương. Tại vì có nhiều người ta không có khoa ăn nói, người ta có thể ngồi yên ở một góc, giao cho người ta một cái việc có thể solve được những cái bài toán hóc búa dễ dàng, hoặc là nghĩ ra những cái công trình khoa học dễ dàng. Nhưng bây giờ bảo người ta lên bục trình bày về cái ý tưởng của mình hay là cái phát minh của mình thì nói không rành, không thể nào mà nói gãy gọn được. Thành ra nó rất là unfair. Mà trong đời tôi đã nhìn thấy rất nhiều đồng nghiệp của mình là những khoa học gia lỗi lạc, nhưng mà vì không có cái communication skill đó chẳng hạn mà không có thăng tiến nghề nghiệp nha, vì bị những người bạn đồng nghiệp khác hay là những cấp chỉ huy đánh giá thấp chỉ vì không có communication skills. Thành ra tôi luôn luôn khuyên các bạn trẻ là phải, ngoài cái việc trau dồi cái nghề chuyên môn của các bạn, phải để ý và luôn luôn tìm mọi cách để mà learn and improve your communication skills. Okay? That's how they judge you. So you have to be good at it. Công dung ngôn rồi đến hạnh. Hạnh là cuối cùng nhưng mà là quan trọng nhất, đúng không? Hạnh đây là ethics, là morals. Mình làm việc không phải chỉ là lúc nào cũng chỉ chăm để nghĩ làm thế nào để cho mình có lợi. Personal gain, people will see through that. Mỹ là người ngoại quốc này hay ta dùng cái chữ là looking out for number one đó, là not bad, that's bad, đúng không? Thành ra mình làm việc mình phải có đạo đức, mình phải có lương tâm nghề nghiệp, mình làm việc với cái ý tưởng là phục vụ cái công ty mà người ta đang trả lương cho mình, phục vụ chính quyền nếu mình đang làm việc cho chính quyền, phục vụ cho quốc gia. Mình làm việc phải hoàn toàn với một cái đạo đức và lương tâm nghề nghiệp, chứ không phải là để cho thủ lợi riêng cho mình. Nói rộng hơn, những người lãnh đạo giỏi, những người có thể có nhiều người có được 3 điều kiện đầu tiên: công, dung và ngôn. Chẳng hạn như ông Hitler, là một người diễn thuyết rất là tài tình, và có công, có dung, có ngôn, nhưng mà không có hạnh. Vì cái thiếu cái lương tâm đạo đức đó mà cuối cùng cái kết cục như thế nào, và đã làm cho bao nhiêu người phải chết oan. Thì cái hạnh đó là tuy là cái đức cuối cùng nhưng mà nó là đức quan trọng nhất. Thì tôi xin chia sẻ là coi như là 4 cái đó là 4 cái principle mà khi mà mình mới ra đời mình cần phải có. Rồi đến khi mà các anh chị thăng tiến hơn nữa trên nghề nghiệp và bắt đầu được giao phó cho những cái vai trò lãnh đạo. Đầu tiên thì có thể là mình lãnh đạo một cái team của mình, một cái nhóm nhỏ, rồi dần dần mình lên những cái chức cao hơn và lãnh đạo nhiều người hơn. Thì lúc đó là cái lúc mà mình cần phải nhận ra, nếu mà chưa thì cần phải nhận ra rằng cái professional training của mình, cái trade của mình, thí dụ như mình học về kỹ sư về gì đó, cái tay nghề của mình đó, nó chỉ giúp mình lúc ban đầu, nhất là khi mà mình mới ra đời, thì quả thật là mình thăng tiến nhanh hay không ở trong nghề nghiệp là nhờ vào chính mình, là do ở mình, ở khả năng của mình. Nhưng mà đến khi mà các anh chị vào cái vai trò lãnh đạo rồi, lãnh đạo nghĩa là gì? Từ bây giờ mình phải nhờ vào người khác, những người làm dưới mình, những người ở trong cái team của mình. Khi mà mình đã trở thành một người lãnh đạo, có nghĩa là sự thành công của mình không còn là do hoàn toàn của mình nữa, mà sự thành công của mình là do sự thành công của những người làm cho mình. Họ phải thành công thì mình mới thành công được. Thành ra lúc đó là cái lúc mà mình phải chú ý đến người Hoa Kỳ họ gọi là soft skills, tức là những cái vấn đề giao tế, vấn đề làm thế nào để mà mình cổ động được cho những người làm dưới mình hoặc làm giúp mình, họ làm hết lòng cho mình, thu phục nhân tâm, làm thế nào để mà người ta nói the best leader is the most compassionate leader. Mình phải chú ý và lo cho cái welfare, cái mối lợi, những cái của những người nhân viên của mình phải chăm lo cho họ thì họ mới hết lòng với mình. Take good care of your people, they will take good care of the work for you. That's how it is. Thành ra là càng lên cao thì càng phải chú ý nhiều về soft skills, càng phải chú ý nhiều đến những cái người làm cho mình và xung quanh mình, vì họ phải thành công thì mình mới thành công được. Thì lúc đó mình chú ý đến những cái skill mới. Thí dụ như là
người ta hay nói là leadership it's a journey, not a destination. Nó không phải là điểm đến mà là một cuộc hành trình. Và trên cái cuộc hành trình đó, cái điểm đầu tiên ta cùng giờ cũng là self-discovery. Mình phải tự biết mình trước, mình phải hiểu rõ cái ưu điểm và cái ưu điểm của mình. Mình có những ưu điểm gì, mình có khuyết điểm gì, và mình làm thế nào để bổ khuyết cho những cái khuyết điểm của mình trong lúc mình dành thật nhiều thời gian để mà build on your strength, để mà làm cho những cái ưu điểm của mình nó càng mạnh hơn. Vì đó là giống như người ta nói là khi mình chơi bài thì mình phải nhắm, mình phải lúc nào mình cũng để ý. Nếu mà khi mà mình thấy là cái odds in your favor thì mình bỏ nhiều tiền vô, đúng không? Người Á Châu họ hay nói như vậy. Người Hoa Kỳ họ cũng nói như vậy, tức là raise the stake when you know it's in your advantage. Thì cái strength của mình, những cái ưu điểm của mình, that's your stakes, right? Thành ra mình, và đồng thời mình bổ khuyết cho những cái khuyết điểm của mình. Đó là chuyện thứ nhất, là mình phải hiểu mình trước khi mình có thể hiểu người. Rồi điểm thứ hai là luôn luôn mình cố gắng mình hiểu người trước khi mình đòi hỏi người ta phải hiểu mình. Cái câu hỏi mà nhiều anh chị em trẻ hay hỏi tôi, mà nhiều khi như là mới tuần vừa rồi, mới hôm thứ Ba vừa rồi ở Sydney cũng vậy, có một chị sinh viên hỏi là cô Ánh ơi, em làm thế nào để cho bố mẹ em có thể hiểu em hơn? Thì tôi xin trả lời ngay là seek to understand before seeking to be understood. Mình một cái cách hay nhất để cho người ta hiểu mình, nếu mình muốn ai hiểu mình, là mình tìm hiểu và hiểu người ta trước. Mình chứng tỏ cho người ta thấy là mình muốn lắng nghe và mình hiểu người ta. Hiểu người ta không có nghĩa là mình phải đồng ý với người ta, hai chuyện khác nhau. You don't have to agree with them, but you seek to understand them. Mà khi mà người ta cảm thấy là mình có thiện chí, mình muốn lắng nghe, mình muốn hiểu người ta, thì lúc đó người ta tự nhiên sẽ có cái khuynh hướng là quay lại và muốn lắng nghe và hiểu mình. So that's how you get people to understand you, by seeking to understand them first. Thì đó là một vài kinh nghiệm nhỏ mà tôi xin chia sẻ. Xem các anh chị nào có muốn. Thưa cô, dạ em xin nói lại cái phần đó bằng tiếng Anh cho các em trẻ có hiểu thêm được không cô?